quê hương là chùm khế ngọt cho con trèo hải mỗi ngày. Quê hương là đường đi học con về dớp bướm vàng bay. Quê hương là con diều biếc tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm của nước ven sông. Quê hương là cậu trẻ nhỏ mẹ về nón lá nghiêng che. Quê hương là đêm trăng tỏ hoa cau rụng trắng ngoài thêm. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.